Hello các bạn, và Thỏ Phanh Vlog đã quay trở lại. Thực ra là mình đang ốm rất là nhiều, hơi sốt sốt bẩn bẩn, nên mình đã mượn tạm bạn Thỏ này để tâm tình với các bạn. Thực ra mình rất mệt chứ mà, vì các bạn hối thúc nhiều quá và mình thực sự rất muốn đem cái thông điệp này hôm nay đến cho các bạn. Vậy nên là mình quyết định sẽ không off nữa, là mình sẽ on trong ngày hôm nay. Nếu mà các bạn nhớ mình quá thì mình sẽ quay trở lại với gương mặt nhìn hơi củ chuối một chút, nhưng mà mong các bạn sẽ thấy bà Phanh vẫn đẹp gái nhó. Ok, hôm nay thì mình xuất hiện với bạn của mình nữa, đó là bạn mèo buồn ngủ. Thì chúng ta hãy cùng xem và chiêm ngưỡng chúng mình nhé. Xin chào, bà Phanh Vlog đã quay trở lại rồi đây, và đây là bạn của mình nhá. Ngày hôm nay thì vì cổ đây bạn hơi yếu đuối một chút nên mình sẽ mượn bạn mèo này để có thể vui vẻ lên một chút, có thêm sức mạnh. Thực ra thì cái mục đích mà hôm nay mình ra vlog này để tâm tình với các bạn thôi, bởi vì có rất nhiều bạn đã biết điểm đại học đúng không, và bạn vẫn, ngay cả khi có nhiều bạn đã biết điểm đại học rồi, cũng như là đã đi học ở đại học rồi, hoặc là đã ra trường rồi, nhưng mà vẫn chưa thể suy nghĩ được là hướng đi trong tương lai của mình là gì. Ví dụ như là mình sẽ làm việc gì trong tương lai, mình sẽ có đam mê như thế nào. Bởi vì là bản thân mình cũng thế thôi. Trước đó thì mình cũng đi học rất là nhiều, và mình cứ nghĩ là đam mê của mình đây rồi, và mình theo đam mê đó, và cứ thế là mình bị xoay trong chóng với những cái hoạch định mà mình đã ra trong tương lai. Nhưng trên thực tế là mình cứ phải học đi học lại, và mình thực sự là vẫn chưa tìm ra được cái công việc yêu thích của mình lúc đó. Vậy là mình mong là sau vlog ngày hôm nay của mình, các bạn 2K4 mới biết điểm đại học ở đây sẽ tìm được cái mục đích của bản thân mình, cái ngành nghề trong tương lai phù hợp với mình nhất. Và đặc biệt là những bạn đã đang đi học sẽ vững tin hơn vào những gì mà mình đã chọn nhé. Đầu tiên, mình sẽ gửi đến thông điệp cho những bạn mới, người ta gọi là tấm chiếu mới, chưa được trải ra, mới bước vào trường đại học, thì chắc chắn là các bạn sẽ nghĩ là ôi em ơi, học nhàn lắm, không có gì phải lo đâu, lại còn được bắt người yêu ở trường đại học nữa. Nhưng mà không nhá các bạn, mình không biết trường khác như thế nào, nhưng mà Hanu thì không có thế đâu. Nếu mà các bạn học đại học Hà Nội như mình thì deadline dí mặt, và không có thời gian để yêu đương cơ. Vậy nên là thực ra thì cái việc mà chọn được ngành phù hợp ấy, thì xin mời các bạn trả lời cho mình 3 câu hỏi. Thứ nhất, đam mê của bạn là gì? Thực ra để biết được đam mê của bản thân không phải là dễ, bởi vì là có rất nhiều bạn nói với mình là chị ơi em chả biết chọn cái gì, bởi vì là cái gì em cũng thích, cái gì em cũng muốn, hơi tham một tí. Thế thì làm sao để em biết được đam mê của em là gì? Nếu mà bạn hơi khó để trả lời đam mê của mình là gì, thì hãy đi đến cái ý thứ hai. Câu hỏi thứ hai của mình là bạn giỏi về điều gì nhất, nghĩa là bạn có kỹ năng gì phù hợp nhất đối với ngành nghề trong tương lai. Ví dụ như mình thì nói trắng ra là mình có một đôi tai để lắng nghe, và đôi môi, um, đôi môi chưa hôn bao giờ, đôi môi để nói ra những cái lời có thể khích lệ được người khác. Mình có thể nghe hàng giờ đồng hồ cũng được mà mình không thấy chán, nghe những câu chuyện của người khác này. Và mình nghĩ là những cái mà mình có ở đây nó phù hợp với nghề gì nhỉ? Các bạn đoán nhé. Cái điều thứ ba đó, đó chính là liệu bản thân bạn có đủ để đáp ứng cái nghề đó không. Ví dụ như là bây giờ bạn biết đam mê của bạn là gì rồi này, bạn biết là bạn có những cái đặc điểm gì để phù hợp với nghề đấy rồi. Vậy thì cái nghề đấy thực sự nó có hợp với bạn không đã. Ví dụ như là có nhiều bạn hỏi mình là chị ơi, hiện tại em đang học là ngôn ngữ, và em cũng thấy bản thân của em có đam mê làm phiên dịch viên. Vậy thì không biết là trong tương lai em có thể làm được nó hay không? Điều này thì nó hơi khó trả lời, bởi vì trong suốt quá trình bạn học, bạn sẽ nhận biết được là bạn phù hợp với cái nghề đó hay không. Bản thân mình cũng thế thôi. Trước đó thì khi mình học ngôn ngữ, mình cũng nghĩ là mình sẽ phù hợp để làm phiên dịch viên trong tương lai, kiếm vài nghìn đô một tháng, sau đó là đi du thuyền các thứ. Nhưng mà trên thực tế thì không, đấy không như mơ bạn ạ. Thế nào của đấy. Nghĩa là bạn đã bỏ ra công sức như thế nào đấy, nó rất là khó. Khi mà bạn làm một công việc gì đó khó thì chắc chắn là tiền công của bạn sẽ cao rồi đúng không?
Vậy nên là mình tưởng là những cái nghề mà tiền cao thì bạn sẽ dễ kiếm được tiền trong tương lai và bạn sẽ theo con đường đấy. Không phải nhé, bởi vì nó còn phụ thuộc vào cái thị trường nữa. Dạo gần đây thì nghề phiên dịch, đặc biệt là tiếng Hàn ấy, thì có quá nhiều người học tiếng Hàn này. Xong rồi người ta tuyển dụng cũng khá nhiều ấy, xong bị loãng ấy. Vậy nên là làm cái lượng tiền lương nó bị hạ thấp xuống. Tất nhiên là những người tài giỏi và có chỗ đứng trong xã hội, chỗ đứng trong cái nghề đấy thì chắc chắn họ sẽ vẫn được lương cao thôi, nhưng vấn đề là để đạt được cái vị trí đấy thì hơi khó đúng không? Túm lại là bạn cứ trả lời cho mình được ba câu hỏi. Đam mê của bạn là gì? Chắc chắn là có thể trong tương lai bạn sẽ làm việc không phải vì đam mê của mình, nhưng để bền nhất đó chính là đam mê của bạn là gì. Thứ hai là bạn có những cái thế mạnh gì của bản thân để có thể đáp ứng cho cái nghề đấy. Thứ ba, liệu bạn có thể làm cái nghề đấy hàng tiếng đồng hồ suốt mà bạn không chán hay không? Đối với mình thì mình đã định hướng là bản thân mình sẽ bên cạnh là nghề phiên dịch viên hàng nghìn đô một tháng đấy, thì mình còn nghĩ là mình sẽ trở thành nhà giáo gương mẫu trong tương lai. Mình đã đi học về nghiệp vụ sư phạm các thứ, và mình nghĩ là mình sẽ trở thành một cô giáo gương mẫu. Nhưng mà trên thực tế thì mình vẫn cảm thấy chán khi mà mình đi dạy và cảm thấy mệt mỏi. Vậy nên là mình suy nghĩ là có lẽ là đây chưa phải là nghề mà mình mong muốn, chưa phải là nghề mà mình có thể theo được trong tương lai. Vậy nên là mình đã quyết tâm quay xe một lần nữa. Các bạn biết mình làm nghề gì không? Mình quyết tâm là học thêm, và cái nghề mà mình đã nói với các bạn ấy, mình có thể lắng nghe người ta hàng tiếng đồng hồ, và đôi môi này có thể nói ra được những lời có thể khiến cho người ta được chữa lành này, khiến cho người ta được cảm thấy an ủi và tốt hơn. Vậy nên mình mong muốn trở thành một chuyên gia tư vấn tâm lý. Và mình thực sự đã suy nghĩ rất lâu và ngồi suy nghĩ là hóa ra cái nghề này từ bé mình đã làm rồi. Mình đã làm cái nghề này từ khi mà mình còn nhỏ cơ, từ cấp 3 rồi. Mình đã đi giải quyết những cái vấn đề tâm sinh lý của các bạn đã, đang và sẽ ở trong cái lứa tuổi tuổi hồng. Và thực sự là thì cũng khá là hiệu quả. Và mình thấy là vậy thì cái công việc này chọn mình rồi. Vậy thì các bạn hãy làm theo cách của mình. Thực ra thì để tìm được một cái công việc phù hợp ấy thì nó cũng không phải là dễ dàng, và thực sự sẽ phụ thuộc vào bạn rất là nhiều. Đừng quan tâm quá nhiều vào ngoại cảnh. Ví dụ như là thị trường đang cần những cái gì, thực ra nó cũng quan trọng đấy, nhưng mà trên thực tế là ở bạn thôi. Ví dụ như là có nhiều người, người ta vẫn vực lên được, người ta vẫn nổi tiếng, người ta vẫn thành đạt với cái công việc rất riêng, chứ không phải là đi theo thị trường. Vậy nên là mình mong là các bạn trả lời được ba câu hỏi đấy. Còn bây giờ là sẽ đến thông điệp dành cho những bạn đang đi học ở trên trường đại học và đang suy nghĩ là ôi chán quá, em cái gì cũng giỏi, cái gì cũng giỏi, à không, cái gì em cũng biết, nhưng mà em chả biết là em sẽ theo ngành nghề gì trong tương lai. Vậy thì hãy nghe theo mình. Bản thân mình khi mà đi học, mình nghĩ là lúc đầu đấy mình cũng đã chọn cái ngành mà mình nghĩ là mình sẽ rất là hợp và mình thích cái ngành đấy, chính là nguyện vọng ở trường đại học của mình đấy. Nhưng mà trong khi học thì sẽ có rất nhiều vấn đề xảy ra, rất nhiều khó khăn là để bạn vượt qua đúng không? Đại học là học đại, nghĩa là không nhàn như bạn nghĩ đâu. Mình phải học rất nhiều, mình phải tự nghiên cứu, mình phải làm rất nhiều bài tập, và tự học là chủ yếu. Thầy cô giáo ở đại học có nói với mình là thực chất thì học đại học như là tự học vậy. Vậy nên là mình chỉ muốn gửi gắm một cái thông điệp cho các bạn là đừng quá lo lắng và nản lòng khi mà các bạn đang đi học đại học, bởi vì là ai cũng thế thôi, ai cũng sẽ có những cái khó khăn trong quá trình học đại học, và nhiều khi những cái khó khăn đấy sẽ khiến cho bạn nản lòng và không muốn học nữa, và bạn sẽ suy nghĩ là vậy thực sự mình có hợp với cái ngành đấy không. Thực ra thì bạn cứ trả lời đủ cho mình ba câu hỏi trước đó và mình đã nói ok, mình sẽ để ba câu hỏi ở đây cho bạn xem. Các bạn xem kỹ chưa? Ba câu hỏi này, hãy trả lời cho mình chính xác ba câu hỏi đấy, và sau đó tìm ra được thực sự bạn thuộc về ngành gì, thuộc về lĩnh vực gì, thuộc về điều gì đó khiến cho bạn có thể vui làm cái công việc đấy hàng giờ đồng hồ mà không chán. Đó, và khi mà bạn tìm ra điều đấy rồi mà chính xác, kiểu nó giống như kiểu là mình thích một người và người đấy cũng thích mình, hạnh phúc cực kỳ. Vậy đó cũng chính là, nếu mà bạn tìm ra được cái ngành mà trả lời ba cái câu hỏi mình vừa nói ấy, lại cũng chính là cái ngành mà bạn đang học ở trường đại học ấy, nó chả khác gì là đấy, là bạn thích một người và người đó vừa hay cũng thích mình. Đó, xin chúc mừng bạn ấy, nếu mà như thế thật thì xin chúc mừng bạn. Còn nếu không thì
Hãy suy nghĩ là bạn có nên quay xe hay không. Bởi vì thực sự là nếu mà ép bản thân mình học thứ mình không thích và có thể trong tương lai mình không sử dụng nó, đấy là mình chưa nói đến cái việc là bạn rõ ràng học cái ngành mà bạn yêu thích, nhưng mà trên thực tế là khi mà bạn ra trường xong, thị trường người không còn hot cái ngành đấy nữa, bị đào thải, thì bạn cũng không dùng cái bằng đấy nữa. Và cuối cùng là bằng đại học học bao nhiêu năm rồi, tốn bao nhiêu tiền cũng không để làm gì cả. Vậy nên là mình chỉ nói là khi mà bạn đi học ấy thì hãy quan trọng những gì mình học được và áp dụng nó vào công việc như thế nào, chứ không phải là bạn bạn cứ suy nghĩ là mình học ngành ngôn ngữ thì chắc chắn là ra mình perfect cái ngôn ngữ đấy. Không phải, mà bạn phải biết sử dụng cái ngôn ngữ đấy cho cái công việc trong tương lai của mình như thế nào cho hiệu quả. Mọi người cứ nói là ngành ngôn ngữ của mình thì học kiểu gì ra trường chả có việc, kiểu gì chả kiếm được tiền. Nhưng mà thì đúng thật, ngôn ngữ rất là cần thiết, đặc biệt là tiếng Anh. Nhưng mà tiền bao nhiêu mới là quan trọng, đúng không? Thì công việc rất nhiều đấy. Nhiều khi thì công nhân viên văn phòng tiếng Anh cơ bản, IELTS mấy chấm đấy thì tầm 5-6 triệu một tháng. Ôi rồi ôi, có không bằng những bạn đi bồi bàn. Thực ra thì mình không có ý chê trách gì đâu, nhưng mà thực sự là mình đã bỏ ra công sức này, học tập rất nhiều mà cuối cùng thì bị trả lương như thế, thì tất nhiên là mình bỏ cái bằng đấy mà đi bồi bàn cho nhanh, đúng không? Đỡ phải đau đầu. Đấy là ý kiến cá nhân của mình thôi, nhưng mà nhớ cho mình nhé, mình sẽ cổ vũ những cái bạn mà đang học ở trên cái nhà trường, cái gì cũng biết, cái gì cũng thích, cái gì cũng học, mà thực sự chưa biết bản thân mình thuộc về cái gì ấy, thì hãy trả lời 3 câu hỏi mà mình đã để, mình sẽ để ở dưới phần nội dung của video ở dưới này, và các bạn hãy trả lời cho mình 3 câu hỏi đấy, và hãy tìm ra được cái ngành mà bạn yêu thích nhất. Đối với mình thì nếu mà bạn đã tìm ra được cái ngành đấy rồi ấy, thì hãy dành thời gian để phát triển nó hơn. Ví dụ như là khi mà mình tìm ra được thực sự là tình yêu của mình chính là lắng nghe những người khác chia sẻ và giúp cho họ được chữa lành tấm lòng, như kiểu là tư vấn tâm lý ấy, thì mình sẽ dành rất nhiều thời gian để dành cho người khác, để lắng nghe những câu chuyện của họ và giúp cho họ có thể được an ủi hơn, được chữa lành hơn. Đấy là cách mà mình làm cho cái nghề nghiệp tương lai của mình, và qua đó thì mình cũng sẽ được luyện tập cho ngành nghề tương lai của mình. Ngay cả khi mình chưa học một cái gì cả, nhưng mà thực sự mình đã được cọ sát, được biết được cái, không phải là lý thuyết nữa mà đây là thực hành đó. Vậy nên là mình mong là qua cái video này các bạn sẽ vững tin hơn về việc chọn ngành nghề tương lai của mình chính xác hơn, và đặc biệt là đừng bỏ cuộc nhé. Có một cái câu mà mình đã nói rất là nhiều lần rồi, đó là người bỏ cuộc sẽ không bao giờ chiến thắng, và người chiến thắng thì lại không bao giờ bỏ cuộc. Vậy đây là cố lên nhá, đừng bao giờ bỏ cuộc, cho đến cuối cùng hãy cố gắng thì chắc chắn bạn sẽ đạt được những gì mà mình mong muốn. Vậy là ở trong đường đời thì còn rất là nhiều khó khăn nữa, nhưng mà mình tin là các bạn sẽ làm được thôi, không khó đâu. Cố lên, kim cương thì phải mài thì mới đẹp được, đúng không nào? Đấy là chịu được nhiều áp lực thì kim cương sẽ sáng. Chúc những viên kim cương chuẩn bị lấp lánh trong tương lai thành công nhé. Như các bạn, và hẹn gặp lại các bạn vào vlog tiếp theo của mình. Goodbye. Nhớ subscribe cho mình nếu bạn yêu thích nội dung ở đây nhé. Hẹn tạm biệt các bạn. Mèo. Goodbye.